Đây là Akko Rosewood, một trong 3 loại switch mới ra mắt của Akko trong năm nay. Switch có cấu tạo stem làm bằng Nylon Pro, top là bằng PA12 và bottom là bằng PA6. Lực nhấn khá nhẹ, chỉ ở 40g, rồi travel ở 2mm trên tổng hành trình là 4mm. Theo công nhận của mình thì switch cho ra chất âm nhỏ, trầm, gõ nhẹ, phù hợp với mọi nhu cầu sử dụng hàng ngày của mình. Vì sau test lần này mình build no form cho nên âm cho ra khá là mỏng, không có âm bass nhiều. Nhưng nếu các bạn build full form thì chất âm sẽ cải thiện rất là đáng kể. Nhìn chung thì đây là một switch rất là đáng chơi, chất lượng đồng đều, rất đáng trải nghiệm.